Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn món rau câu bầu trời xanh mây trắng. Cứ mỗi lần mà sữa của mình dùng gần hết hạn á, thì mình đem làm sữa chua. Lọc cái nước sữa chua đó mình đem làm bánh mì, và phần còn lại thì mình đi tìm cách để tiêu thụ nó. Lần này mình sẽ dùng nó để tạo hình đám mây và kết hợp với màu hoa đậu biếc để làm bầu trời. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi cách của mình làm. Mình sẽ xài là 6 cái hoa đậu biếc. Hoa này đã được phơi khô rồi, bạn xài hoa tươi cũng được. Mình sẽ ngâm nó với 500g nước ấm. Bạn có thể ngâm với cái nước ít hơn, sau thì bạn đổ nước thêm vô cho đủ 500g. Mình ngâm trong vòng 20 phút, nhiều hơn hay ít hơn thì cũng không quan trọng, miễn sao mà nó ra hết màu là được. Rồi mình sẽ dùng 10g rau câu hiệu Ega, cái hiệu Telephone brand á. Mình cho vô 600g nước. Nước này là nước nhiệt độ phòng. Mình cho sẵn vô nồi luôn. Rồi mình ngâm nó 20 phút như là ngâm với hoa đậu biếc như vậy. Xong rồi mình sẽ bắt nó lên bếp nấu với lửa cao cũng được. Mình thì mình xài cái nồi Instant Pot. Bạn có thể xài nồi thường, này giống như là một cái bếp thôi. Mình sẽ cho vô 130g đường. Mình khuấy cho tan đường vào, đồng thời để khỏi xít dưới nồi. Thật sự mình chỉ xài 100g. Nhưng mà nếu các bạn thích ăn ngọt thì xài 130g. Khi mình nấu thì kệ nó bọt cứ để vậy không cần vớt, cho đến khi nó sôi lên thì mình bắt đầu mình giảm lửa xuống để cho nó khỏi trào, và cũng để cho nó sôi đến riu riu khoảng từ 3 tới 5 phút, để khi mình kéo cái vá lên mình không thấy nó còn những cái hạt lấm tấm trên cái vá nữa là được. Rồi mình tắt lửa, mình để nguyên trong nồi như vậy. Bây giờ thì mình sẽ xài là 100g sữa chua. Sữa này là mình tự làm rồi mình lọc, mình lấy nước nó ra. Mình đánh nó cho nhuyễn đi, rồi mình cho vô 100ml nước rau câu mà mình vừa nấu xong đó. Mình trộn cho nó đều để cho nó hơi đông lại một tí. Nó hơi nguội, nó đông lại. Nó lỏng vậy mình bắt thì nó không được. Mà nó đặc quá thì mình bắt không có ra khỏi cái bao bông kem. Bây giờ thì mình đã chuyển nó qua cái bao bông kem. Bao bông kem thì mình cắt cái mũi nó khoảng từ 7mm cho tới 1cm. Khuôn này thì khuôn 22, 17 gì đó, mình để trên màn hình mình quay đọc rồi. Thì mình bỏ vô trong cái bịch, trong cái khung đó mình bỏ chung quanh đá cho nó lạnh, để mà mình bắt cái sữa chua vô á, là nó đông cho lẹ để mình. Bây giờ mình bắt mình bắt cái hình mây thì thiên hình vạn trạng đó, đủ thứ, nhưng mà cái loại mây này là mây nhiều, một cái đám từng đám, giống như mình nhìn lên bầu trời mình thấy cái mây này giống như là đậu hũ á, nó từng đám liên tục mà đầy bầu trời xanh vậy đó. Thì các bạn làm cái này thì bạn để ý, bạn thấy ở phía dưới cái khung thì nó không có, nó bằng phẳng phải không? Thì lát nữa khi nó đông lại, mình đổ nước rau câu vô rồi thì mình sẽ lật lại để cái đáy nó thành ra là cái mặt á, thì cái phần mà nổi lên nó giống mây hơn. Còn nếu mà bạn chọn cái phần đáy của phần mặt của cái khung này làm bề mặt thì khỏi cần lật nó. Có thể là mình tạo một lớp mây trắng, hay là mình có thể tạo nhiều lớp tùy theo cái độ sâu của cái khung. Bây giờ hoa thì mình vớt nó ra. Có thể bóp lại cái hoa nó cho nó ra hết cái nước màu xanh. Mà xanh quá thì cũng không có giống bầu trời. Mình đổ nước thêm vô cho đủ 500ml.
Rồi mình đổ cái nước nó vô nồi. Cái nồi hồi nãy á, thì mình đã tắt lửa rồi, thì bây giờ mình phải vặn lửa lên nấu tiếp cho nó gần sôi. Không cần nó sôi, nó gần sôi thì mình sẽ đổ nó vô khung. Cứ khuấy đến khi mà mình cảm thấy nó bắt đầu nó lăn tăn mấy cái bọt hơi lên á, thì mình tắt lửa. Trong thời gian mà mình nấu như vậy á, thì bên đám mây này á, nó đã đông cứng lại rồi, tại vì nhờ có đá xung quanh đó. Nếu mà bạn không có đá thì bạn có thể bưng nó vô trong tủ lạnh để cho nó đông lại hơn, bỏ trong ngăn đá. Rồi mình bắt đầu mình đổ cái màu xanh hoa đậu biếc vô. Cái màu xanh hoa đậu biếc này á, là nó màu xanh biếc, dĩ nhiên rồi, cái tên của nó. Nếu mà mình cho nó cái chất sút á, chất gọi là chất kiềm á, thì nó sẽ cho ra màu xanh đậm hơn. Còn mình cho cái chất gì á, mà màu gọi là chất axit á, thì nó sẽ cho ra màu tím tím, màu tía. Thì cái yogurt của mình á, sữa chua này á, là nó là chua thì biết rồi, nó là giấm, là axit. Thành ra những cái chỗ mà nó tiếp xúc với cái đám mây đó thì nó sẽ cho ra màu hơi tím tím. Thành ra bạn không có cần pha màu, cứ để nguyên hoa đậu biếc đó, rồi nó tự nó hòa với lại cái sữa chua mà tiết ra, nó sẽ ra cái màu bầu trời. Mình đổ vô, khi đổ đừng có đổ thẳng vô trong cái đám mây nha, tại vì đổ mình nóng xoáy vậy cái đám mây mình sẽ tan ra, làm cái bầu trời nó không có còn được trong veo đó. Mấy cái bọt bọt này thì ok, kệ nó, lát mình lật nó xuống ở phía dưới. Rồi bây giờ tại vì mình chọn cái đáy của cái khung là cái mặt của bầu trời, thì bây giờ mình sẽ lật có những cái đám mây đó lên. Mình bỏ thêm vô, tại vì còn dư sữa chua hồi nãy á, thì nó đã đông lại rồi. Mình bỏ vô, mình làm đám mây ở cái tầng khác, nhưng mà mình thấy cũng không cần thiết nữa, sợ bỏ nhiều quá ăn nó toàn sữa chua không mà. Rồi mình để nó hơi nguội một chút xíu, để cái mình lật lại á, thì cái những đám mây của mình nó sẽ nổi lên, nó không sát dưới đáy mà nó sẽ nổi lên. Nó hơi đông sơ sơ một tí thôi, nghĩa là nó hơi sền sệt lại, thì mình lật nó dễ hơn. Rồi như vậy là mình có cái bầu trời, những cái đám mây mà mây này nó gọi cumulus. Rồi thực ra thì mình cũng đã làm một cái bầu trời tròn. Cái bầu trời kia thì hình chữ nhật, cái này bầu trời tròn mình đã làm, nhưng mà mình tạo mây á là bằng cách mình múc vô, chứ mình không mình để hơi đông sền sệt lại á, thì mình múc mình đổ vô. Cái điều này á thì nó nhanh hơn, nó đỡ tốn công bỏ vô bao bắt bông kem, nhưng mà nó bù lại thì cái hình mây nó không có được nhìn đẹp lắm. Và cái thứ hai nữa, nó có những cái mảnh vụn nhiều hơn là mình bắt bằng bông kem rồi mình để đông thẳng, rồi mình phải đổ vô. Sau khi mà mình để rồi á, mình để vô mình để nguội, mình phải đem vô tủ lạnh, mình đậy nắp, mình để vô tủ lạnh, thì cỡ 2 giờ sau thì nó đông cứng ngắc lại rồi. Mình sẽ đem ra, mình lấy nó ra. Đây là bầu trời tròn, nó hơi có nhiều mảnh vụn hơn là cái bầu trời chữ nhật kia. Cái màu nó cũng lợt hơn là tại vì lần thứ nhất mình làm mình không có vắt hết cái nước màu tím, cũng là sáo của hoa khô đậu biếc đó, nhưng mà mình không có vắt hết. Bạn thấy thoang thoảng sát với lại những cái đám mây ra màu tím á, tức là nó có axit thì nó đổi màu
Khơi cũng dễ lắm, chỉ nạy ra mà nó có một cái khoảng trống một tí cái là không khí nó đẩy nó xuống. Mình làm cái trái cherry là mình là muốn làm đất, rồi màu xanh là mình làm cây cỏ bầu trời xanh rồi, nhưng mà dòm không ra giống thôi kệ nó. Nhưng mà tại vì món này ăn với trái cây á, nó tại mình cũng đang cử đường á, thành ra mình muốn ăn kèm với cái trái cây để nó dung hòa bớt cái chất ngọt giùm mình. Những cái trái cây này nó là chất chua không á, thành ra mình ăn mình đỡ sợ mập hơn, đỡ sợ bị tiểu đường nữa. Bây giờ mình cắt thử một đám mây. Khơi bị bể một tí. Đó, bầu trời của mình đã bị sắp bỏ vô bụng rồi. Mình bỏ thêm chua chua vô để mình ăn cho nó an tâm. Cái trái kiwi này nó đã chín mềm rồi. Nếu mà các bạn không có, đâu phải ai cũng có sẵn sữa sắp hết hạn mà để làm sữa chua như mình, thì các bạn có thể dùng dừa non hả? Cái dừa non cái rồi mình bào ra, hoặc là các bạn có thể dừa nước rồi bạn cũng bỏ, không phải dừa nước mà sữa dừa, gọi là nước cốt dừa, thì mình bỏ vô hơi đặc mình cũng bắt bông kem kiểu đó, hoặc là sữa hơi đặc á, gọi là whipping là kem á, thì bạn cũng có thể làm ra những cái đám mây như ý của mình. Đó, nhìn lại một lần nữa, đất gồ ghề, rồi cây cỏ xanh, rồi bầu trời xanh, mây trắng lững lờ. Nó giòn cũng vui con mắt. Cái này á mình biết làm ra thì cũng ít người coi, nhưng mà tự nhiên mình thấy khi mình làm cái gì mới lạ với là tận dụng những cái nguyên liệu mình có á, mình rất là thích luôn. Mình nhìn nó mình rất là thích. Cảm ơn. Mình cũng nói là cái ý tưởng này không phải là ý tưởng cái rau câu bầu trời xanh mây trắng không phải là do mình nghĩ ra, mà ý tưởng này đã có vài YouTube họ đã thực hiện rồi, nhưng họ thực hiện theo cách của họ. Còn mình á, thì mình lấy cái ý tưởng bầu trời xanh mây trắng đó rồi mình làm theo cách của mình chắt lọc ra cái công thức đơn giản và dễ thực hiện nhất để chia sẻ cùng các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.